Phật thuyết kinh trường thọ diệt tội hội chư đồng tử Đà La Ni. Tôi nghe như vậy. Một thuở nọ, Đức Phật ở trên núi Linh Thú gần thành Vương Xá, cùng với 1250 chúng đại tỳ kheo, 12.000 vị đại Bồ Tát, chư Thiên Long Bát Bộ quỷ thần, người và phi nhân, đồng đến hội họp để nghe Phật thuyết pháp. Lúc bấy giờ, Đức Thế Tôn dùng thần lực và từ khuôn mặt, Ngài phóng ra muôn loại tia sáng với nhiều màu sắc, như là xanh, vàng, đỏ, trắng và những màu sắc khác. Trong mỗi màu sắc có vô lượng hóa Phật. Mỗi hóa Phật có thể làm Phật sự chẳng thể nghĩ bàn. Mỗi hóa Phật lại có vô lượng hóa Bồ Tát đang tán dương và ca tụng công đức của Phật. Các tia sáng ấy rất vi diệu và nhiều chẳng kể xiết. Chúng lượn quanh 80.000 vòng và chiếu sáng khắp nơi, trên lên đến trời phi phi tưởng, dưới đến tận địa ngục vô gián, không chỗ nào là chẳng rọi tới. Khi các chúng ở trong đó thấy được ánh hào quang của Phật, họ tự nhiên niệm Phật và đều đắc sơ địa phương tiện tam muội. Lúc bấy giờ, trong đại chúng có 49 vị sơ phát tâm Bồ Tát. Ai ai cũng muốn hỏi Đức Phật làm sao để sống lâu, nhưng họ đều chẳng biết phải hỏi như thế nào. Khi ấy, Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát biết họ có điều nghi vấn, nên Ngài từ chỗ ngồi đứng dậy, trịch áo lộ vai phải, chắp tay và hướng về Đức Phật, rồi bạch Phật rằng: Bạch Thế Tôn, con thấy một số vị trong đại chúng đây có điều nghi vấn muốn hỏi, nhưng họ đều chẳng biết phải hỏi như thế nào. Thế nên bây giờ con muốn thay họ để thưa hỏi, kính mong Đức Như Lai cho phép. Đức Phật bảo: Lành thầy, này Văn Thù Sư Lợi, ông có điều nghi vấn, ông hãy cứ hỏi. Ngài Văn Thù Sư Lợi bạch rằng: Bạch Thế Tôn, tất cả chúng sanh ở trong biển sanh tử, họ gây tạo các nghiệp ác. Từ kiếp này đến kiếp khác, họ luân hồi trong lục đạo. Cho dù được thân người, nhưng do quả báo nên mạng sống ngắn ngủi. Họ phải làm thế nào mới có thể diệt trừ các nghiệp ác và được sống lâu? Ngưỡng mong Thế Tôn giảng dạy phương pháp để đắc trường thọ. Đức Phật bảo: Này Văn Thù, lòng đại từ của ông thật vô lượng. Ông vì thương xót chúng sanh tội khổ nên mới hỏi việc ấy. Nếu ta thuyết giảng tường tận thì hết thảy chúng sanh đều không thể tín thọ. Ngài Văn Thù Sư Lợi lại bạch Phật rằng: Bạch Thế Tôn, Ngài có nhất thiết chủng trí, là thầy của trời người, là cha lành của tất cả chúng sanh. Ngài làm bậc đại pháp vương và có thể diễn nói hết thảy diệu pháp với chỉ một âm thanh. Kính mong Thế Tôn hãy thương xót chúng sanh mà rộng thuyết giảng pháp này. Khi ấy Đức Phật liền mỉm cười và bảo toàn thể đại chúng: Các ông hãy lắng nghe, ta sẽ vì các ông mà phân biệt giảng giải. Vào thuở quá khứ có một thế giới tên là Vô Cấu Thanh Tịnh. Trong cõi nước ấy có Đức Phật, hiệu là Phổ Quang Chánh Kiến Như Lai, ứng cúng, chánh biến tri, minh hạnh túc, thiện thể thế gian giải, vô thượng sĩ, điều ngự trưởng phu, thiên nhân sư, Phật Thế Tôn. Đức Phật ấy có vô biên chư Bồ Tát đại chúng cùng kính vây quanh. Trong giáo pháp của Đức Phật đó có một ưu bà Di tên là Điên Đạo. Khi biết Phật đã xuất thế, nàng đến chỗ của Phật và xin muốn xuất gia. Khi ấy ưu bà Di Điên Đạo khóc lóc thảm thiết rồi thưa với Đức Phật kia rằng: Thưa Thế Tôn, con đã trót tạo ác nghiệp, con nay muốn cầu xin sám hối. Kính mong Thế Tôn hãy nghe con kể rõ sự tình. Xưa kia con từng có mang và thai nhi đã tròn 8 tháng tuổi. Do vì gia pháp nên con không thể có con cái. Thế là con uống thuốc độc đỡ phá thai. Bào thai do con phá khi ấy đã đầy đủ hình người.
Sau đó con gặp một bậc trí giả, và vị ấy đã bảo con rằng: nếu ai cố ý phá thai thì hiện đời người này sẽ bị quả báo bệnh nặng và thêm thọ mạng ngắn ngủi. Còn lúc chết thì sẽ đọa vào địa ngục vô gián để chịu đau đớn khôn xiết. Giờ con suy nghĩ lại thì cảm thấy vô cùng hoảng sợ. Cầu mong Thế Tôn với sức đại từ bi, xin Ngài hãy vì con mà thuyết pháp, và cho phép con được xuất gia để thoát miễn khổ báo này. Lúc bấy giờ Đức Phổ Quang Chánh Kiến Như Lai bảo người nữ điên đảo rằng: ở thế gian có 5 loại ác nghiệp khó mà sám hối cho sạch. Những gì là 5? Thứ nhất, giết cha. Thứ nhì, giết mẹ. Thứ ba, phá thai. Thứ tư, làm thân Phật chảy máu. Thứ năm, phá hòa hợp tăng. Tội lỗi của những ác nghiệp này rất khó diệt trừ. Lúc bấy giờ, người nữ điên đảo nghẹn ngào khóc than, lệ tuôn như mưa, đầu đảnh lễ sát đất và quỳ lết đến trước Phật, rồi thưa với Phật rằng: Đức Thế Tôn, bậc đại từ cứu hộ tất cả, cuối mong Thế Tôn thương xót, xin hãy thuyết pháp cho con. Đức Phổ Quang Chánh Kiến Như Lai lại bảo rằng: ác nghiệp do con gây ra sẽ khiến con đọa vào địa ngục vô gián và phải chịu đau đớn không chút tạm ngừng. Ở trong địa ngục nóng bỏng, luồng gió lạnh bỗng nhiên thổi đến và làm cho người tội tạm thoáng được lành. Ở trong địa ngục lạnh buốt, luồng gió nóng bỗng nhiên thổi đến và làm cho người tội tạm thoáng được nóng. Địa ngục vô gián thì không phải như vậy. Ở địa ngục này, lửa từ trên bắn xuống, lửa ở dưới bốc lên. Ở 4 phía tường của ngục này đều làm bằng sắt. Bên trên có màn lưới sắt bao phủ. Trên 4 cửa thành của Đông Tây Nam Bắc đều có lửa nghiệp cháy hừng hực. Nếu một người thọ tội thì thân họ cũng đầy chặt cả ngục và thân dài đến 80.000 giáo tuần. Nếu nhiều người thọ tội thì thân họ cũng đầy khắp cả ngục. Toàn thân của người tội có những con rắn sắt khổng lồ quấn quanh. Nọc độc của nó còn thống khổ hơn cả lưỡi diệt. Có con bò vào miệng rồi chui trong mắt hoặc tai của người tội. Chúng siết chặt toàn thân của họ từ kiếp này đến kiếp khác. Tứ chi và các đốt xương của người tội luôn có lửa cháy rực phun ra. Lại có quả sắt mổ ăn thịt tội nhân, hoặc có chó đồng cắn xé thân xác người tội. Các ngục tốt đầu trâu cầm binh khí và thét ra tiếng ác vang dội như sấm sét nổ. Còn cố ý phá thai nên sẽ chuốc lấy khổ này. Nếu ta nói dối thì ta không gọi là Phật. Lúc bấy giờ khi người nữ điên đảo nghe Phật nói xong thì nghẹn ngào đau xót và xỉu trên đất. Một hồi sau thì mới dần dần tỉnh dậy và lại thưa với Phật rằng: Thưa Thế Tôn, có phải chỉ riêng một mình con là sẽ thọ lãnh thống khổ này, hay tất cả những chúng sanh nào phá thai thì cũng đều phải thọ lấy nỗi khổ đó? Đức Phổ Quang Chánh Kiến Như Lai bảo người nữ điên đảo rằng: thai nhi của con đã phát triển đầy đủ hình người. Nó nằm ở giữa các bộ phận dạ dày và đường ruột, mà như là đang ở địa ngục với 2 tảng đá đè ép vào thân. Nếu mẹ ăn đồ nóng thì coi như ở địa ngục nóng. Nếu mẹ ăn đồ lạnh thì coi như ở địa ngục lạnh. Suốt ngày nó phải chịu thống khổ. Thế mà ở trong vô minh, con còn ác tâm cố ý uống thuốc độc. Nghiệp ác này sẽ tự động dẫn con đọa vào địa ngục vô gián. Các tội nhân ở địa ngục
chính là bạn đồng hành của con đó. Người nữ điên đảo kêu gào và lại thưa rằng: Con đã từng nghe người trí nói lời như thế này: nếu ai trót tạo các việc ác mà gặp được Phật hoặc chư Tăng, rồi chí thành sám hối, thì tội sẽ được tiêu trừ. Giả như đã mạng chung và rơi vào các địa ngục, nhưng nếu thăng bằng quyến thuộc vì họ mà tạo một ít phước, thì người chết sẽ được sanh lên trời. Có thật đúng như vậy không thưa Thế Tôn? Xin Ngài hãy nói cho con biết. Đức Phổ Quang Chánh Kiến Như Lai bảo người nữ điên đảo rằng: nếu cái chúng sanh nào tạo các trọng tội mà gặp được Phật hoặc chư Tăng, rồi chí thành sám hối và quyết không bao giờ tái phạm, thì tội sẽ được tiêu trừ. Giả như họ đã mạng chung và còn trong lúc Diêm Ma Pháp Vương vẫn chưa tra hỏi định đoạt, nếu lục thân quyến thuộc của người chết có thể lễ Phật cùng thỉnh chư Tăng để cúng dường, lại trong 7 ngày chuyển đọc Đại Thừa Phương Đẳng Kinh Điển và đốt hương rải hoa, thì khi ấy sứ giả khảo sát thiện ác của Diêm Vương sẽ cầm cây thần pha ngũ sắc mà đến trước chỗ của vua Diêm La. Ở trước và phía sau của cây tràng phan này sẽ có tiếng ca tụng khen ngợi với âm thanh vi diệu và du hòa hiền từ vang ra. Họ trình tấu cho vua Diêm La rằng: người này tích nhân làm thiện. Hoặc giả như người chết lúc sanh thời tin theo tà kiến điên đảo, không tin kinh điển trong Phật Pháp Đại Thừa, chẳng có tấm lòng hiếu thảo và không có tâm từ bi, lại chẳng có ai làm công đức cho họ trong 7 ngày sau khi mất, thì khi ấy sứ giả của Diêm Vương sẽ cầm một cây tràng phan màu đen mà đến trước chỗ của vua Diêm La. Ở trước và phía sau của cây tràng phan này sẽ có vô lượng ác quỷ. Họ trình tấu cho vua Diêm La rằng: người này tích nhân làm ác. Lúc bấy giờ, khi Diêm Ma Pháp Vương thấy cây thần phan ngũ sắc đi đến thì lòng vui mừng vô cùng. Ngài lớn tiếng nói rằng: nguyện việc thiện của ta cũng bằng như hắn vậy. Ngay lúc đó, các địa ngục sẽ biến thành những dòng suối trong, núi đao rừng kiếm biến thành hoa sen. Tất cả tội nhân đều thọ hưởng vui sướng. Còn nếu Diêm Vương thấy cây tràng phan màu đen thì lòng phẫn nộ và hét ra tiếng dữ tợn như sấm nổ. Người tội lập tức rơi vào trong 18 đại địa ngục. Tội nhân bị ép phải leo lên rừng kiếm, vào trong núi đao, ngồi trên giường sắt, hay bắt phải ôm trụ đồng. Lưỡi bị kéo ra để cày bừa, họ bị nhét vào trong cối xay để nghiền nát. Trong một ngày có muôn lần chết đi và muôn lần sống lại. Chuyển chuyển như thế cho đến khi độ vào địa ngục vô gián để chịu lấy thống khổ cùng cực, từ kiếp này cho đến kiếp khác, không chút tạm ngưng. Đức Như Lai kia còn chưa nói xong thì lúc bấy giờ trong hư không có âm thanh ghê rợn hét ra: Điên đảo, người của ấy phá thai nên phải chịu quả báo quả mạng. Ta và phải sứ đến để truy bắt người đó. Khi ấy người nữ điên đảo kinh hoàng nằm ôm chân của Đức Như Lai kia và khóc than: Quý xin Đức Thế Tôn hãy rộng thuyết giảng pháp tạng của chư Phật và phương pháp tiêu trừ nghiệp tội cho con. Nếu được như thế thì dù có chết đi con cũng cam lòng. Lúc bấy giờ Đức Phổ Quang Chánh Kiến Như Lai dùng oai lực của Phật mà bảo quỷ sứ rằng: này sắc quỷ vô thường, ta bây giờ muốn giảng kinh trường thọ diệt tội cho người nữ điên đảo. Hãy đợi thêm một lát nữa thì tự ông sẽ có điều chứng ngộ. Này điên đảo, con hãy lắng nghe. Ta sẽ thuyết pháp bí mật của chư Phật cho con. Đó là kinh trường thọ mà 1000 Đức Phật thuộc quá khứ cũng đã giảng dạy. Thời sẽ khiến con cùng chúng sanh viễn ly ác đạo. Này điên đảo, con phải biết rằng sắc quỷ vô thường này đây không bao giờ lay động trước tình cảm van xin. Dù con có đem vô lượng 100.000 vàng, bạc, lưu ly, sa cừ, xích châu, mã não để mua chuộc tính mạng thì vẫn không thể nào được thoát miễn đâu. Dẫu cho những người có thế lực như là quốc vương, hoàng tử, đại thần, trưởng giả, nhưng lúc quỷ vô thường đến tước đi mạng sống quý báu của họ thì không một ai có thể thoát khỏi. Này điên đảo, con phải biết rằng
Duy nhất một chữ Phật mới có thể thoát miễn khổ ách đó. Này điên đảo, thế gian có hai loại người rất là hy hữu, họ khó gặp như hoa ưu đàm. Một là những người không bao giờ làm điều ác. Hai là những người có thể sám hối khi phạm lỗi lầm. Những người như thế rất là quý hiếm. Do con đã có thể thành tâm sám hối ở trước ta, nên ta sẽ vì con mà thuyết kinh Trường Thọ, thời sẽ khiến con thoát khỏi khổ ách bị quỷ vô thường truy sát. Này điên đảo, con phải biết rằng trong đệ ác năm trượt vào thuở vị lai, nếu có chúng sanh nào gây các trọng tội như là giết hại cha mẹ, uống thuốc độc phá thai, hủy hoại chùa tháp, làm thân Phật chảy máu và phá hòa hợp tăng, các chúng sanh gây tạo 5 tội ngỗ nghịch như thế, nếu họ có thể thọ trì kinh Trường Thọ này rồi biên chép đọc tụng, hoặc tự biên chép hay bảo người khác biên chép, thì tội sẽ tiêu trừ và sẽ được sanh lên cõi Phạm Thiên. Huống chi là con nay còn đích thân thấy được ta. Lành thay điên đảo, ở trong vô lượng kiếp con đã trồng các thiện căn, nhưng do câu hỏi khéo léo và sự ân cần sám hối của con, ta nay sẽ thuyết pháp cho con. Không bao lâu, con sẽ có thể chuyển vô thượng pháp luân, có thể vượt qua vô biên đại hải sanh tử, có thể cùng cộng chiến với thiên ma ba tuần, có thể bẻ gãy cờ chiến thắng đã dựng lên của thiên ma ba tuần. Con hãy lắng nghe, ta sẽ thuyết thập nhị nhân duyên mà chư Phật thuở quá khứ cũng đã dạy. Vô minh duyên hành, hành duyên thức, thức duyên danh sắc duyên lục nhập duyên xúc duyên thọ, thọ duyên ái duyên thủ duyên hữu duyên sanh duyên lão tử và ưu sầu khổ não. Vô minh diệt thì hành diệt thì thức diệt thì danh sắc diệt thì lục nhập diệt thì xúc diệt thì thọ diệt thì ái diệt thì thủ diệt thì hữu diệt thì sanh diệt thì lão tử và ưu sầu khổ não diệt. Này điên đảo, con nên biết rằng do bởi tất cả chúng sanh không thể quán chiếu thập nhị nhân duyên, nên họ phải luân chuyển trong các nẻo sanh tử để thọ khổ. Nếu ai có thể quán chiếu thập nhị nhân duyên, thì họ sẽ liền thấy như thật của các pháp. Do người đó thấy như thật của các pháp, nên họ sẽ liền thấy Phật. Khi đã thấy Phật, thì họ sẽ liền ngộ Phật tánh. Vì sao thế? Bởi hết thảy chư Phật đều dùng thập nhị nhân duyên để làm pháp tánh.
Bây giờ con đã nghe được ta thuyết thập nhị nhân duyên này, thời con sẽ đắc Phật tánh thanh tịnh và có thể làm bậc pháp khí. Ta nay sẽ vì con mà nói một đạo chân thật. Con hãy tư duy và gìn giữ một niệm này. Một niệm này gọi là Bồ Đề Tâm, mà Bồ Đề Tâm còn gọi là Tâm Đại Thừa. Vì căn tánh của chúng sanh bất đồng, nên chư Phật và Bồ Tát phân biệt mà nói có ba thừa. Trong niệm con phải nên luôn luôn gìn giữ Bồ Đề Tâm này và chớ để quên mất. Dẫu thân bị 5 uẩn, sắc, thọ, tưởng, hành, thức thiêu đốt, bị 4 con rắn, đất, nước, gió, lửa ăn nuốt, bị 3 độc, tham, sân, si, não loạn, bị 6 tên giặc, sắc, thanh, hương, vị, xúc pháp chiếm đoạt, và bị hết thảy chúng ma đến xâm nhiễu, thì cũng không thể nào biến đổi Bồ Đề Tâm này. Nhưng do được Bồ Đề Tâm như thế, nên thân sẽ kiên cố như kim cang, tâm bao la như hư không, và không gì có thể trở ngại hay phá hoại. Nhưng do được thân tâm bất hoại, nên liền đắc vô thượng chánh đẳng chánh giác. Nhưng do đắc vô thượng chánh đẳng chánh giác, nên sẽ có thường lạc ngã tịnh. Khi đã có đầy đủ 4 đức của Niết Bàn, thì sẽ liền có thể viễn ly sát quỷ vô thường này cùng sanh lão bệnh tử và các sự thống khổ ở địa ngục. Khi Đức Phật kia ở giữa đại chúng thuyết pháp này xong, lúc bấy giờ quỷ sứ đang ở trong hư không khởi nghĩ như vậy: Ta đã nghe được Thế Tôn thuyết giảng pháp yếu này, cho dù là địa ngục thì cũng có thể biến thành ao hoa sen thanh tịnh. Bây giờ ta phải xả bỏ cảnh giới của quỷ này mới được. Quỷ sứ lại nói với người nữ điên đảo rằng: Điên đảo, khi cô đắc đạo thì xin hãy hóa độ cho ta. Lúc bấy giờ Đức Phổ Quang Chánh Kiến Như Lai lại bảo người nữ điên đảo rằng: Này điên đảo, ta đã giảng thập nhị nhân duyên cho con. Giờ đây ta sẽ lại vì con mà nói lục độ ba la mật. Đó là bố thí ba la mật, trì giới ba la mật, nhẫn nhục ba la mật, tinh tấn ba la mật, thiền định ba la mật và bát nhã ba la mật. Đây là lục độ ba la mật, con hãy gắn thọ trì. Này ta sẽ lại vì con mà nói bài kệ vô thường của chư Phật thuộc quá khứ đã nói khi các ngài thành Phật đạo. Chư hành vô thường, thị sanh diệt pháp, sanh diệt diệt dĩ, tịch diệt vi lạc. Các hành đều vô thường, là pháp của sanh diệt. Khi sanh diệt diệt rồi, tịch diệt sẽ an vui. Lúc bấy giờ khi nghe pháp xong, người nữ điên đảo hoan hỷ vô cùng, tâm hoắc nhiên thanh tịnh, minh liễu khai ngộ. Sau đó nàng nương thần lực của Phật rồi thăng lên hư không với độ cao bằng 7 cây Đa La và ngồi tĩnh tọa an nhiên. Lúc bấy giờ có một đại tánh Bà La Môn, gia tài giàu sang không ai sánh bằng, bỗng nhiên lâm trọng bệnh. Sau khi khám, thầy thuốc bảo là cần phải có mắt người trộn với dược thảo thì mới trị lành. Khi ấy, ông trưởng giả liền sai đồng bọc đến các ngã tư đường mà lớn tiếng rao rằng: Ai có thể nhận chịu đau đớn để bán đôi mắt của mình, tôi sẽ cho 1000 lượng vàng với kho tàng chân bảo, tùy ý muốn bao nhiêu cũng được và sẽ không bao giờ nuối tiếc. Khi người nữ điên đảo nghe được lời rao đó, trong lòng vui mừng vô cùng và tự nghĩ thầm: Mình đã nghe được kinh Trường Thọ từ Đức Phật, và giờ đây hết thảy ác nghiệp cũng đã tiêu trừ. Tâm đã liễu ngộ Phật tánh, lại còn rời xa sát quỷ vô thường và các sự thống khổ ở địa ngục. Ta phải xả bỏ thân này để báo đáp ân huệ từ bi của Phật.
Sau khi nghĩ như thế rồi, nàng hô lớn rằng: Tôi nay đã 49 tuổi. Sau khi nghe được kinh Trường Thọ từ Đức Phật, bây giờ tôi muốn xả bỏ thân mạng này mà không hề liếng tiếc để biên chép 49 quyển kinh Trường Thọ. Tôi chỉ mong sao tất cả chúng sanh đều có thể thọ trì đọc tụng kinh này. Tôi cần bán đôi mắt của mình để trả tiền công cho những người biên chép kinh. Mắt của tôi vô giá và muốn trả bao nhiêu cũng được. Lúc bấy giờ vua Trời Đế Thích và các vị thiên tử biến hóa thành 49 người phàm, rồi đến chỗ của người nữ điên đảo. Họ nói rằng: Chúng tôi nguyện sẽ biên chép kinh này cho cô. Nhưng sau khi đã thấy kinh rồi thì cô phải bán đôi mắt của mình. Lúc ấy người nữ điên đảo mừng rỡ khôn xiết. Nàng tự rạch thịt từ nơi chân tay ra để lấy xương chẻ làm bút và chích máu làm mực mà cung cấp cho những người biên chép kinh. Chỉ nội trong 7 ngày thì việc biên chép kinh hoàn mãn. Sau đó, những người biên chép kinh nói với người nữ điên đảo rằng: Bây giờ chúng tôi đã biên chép kinh xong. Chúng tôi hy vọng cô vẫn còn giữ lời hứa của mình. Sau khi xem kinh xong, xin cô hãy trao đôi mắt của mình để chúng tôi đem đi bán cho bà La Môn. Lúc bấy giờ người nữ điên đảo liền sai một kẻ chiên Đà La để khoét đôi mắt của mình. Nàng cũng thỉnh cầu 49 người biên chép kinh hãy chia một phần cho hắn. Kẻ chiên Đà La tuân lệnh, và khi sắp sửa khoét mắt nàng thì 49 người kia đều xướng lên rằng: Hiếm có thay, hiếm có thay. Thật là chẳng thể nghĩ bàn. Vì muốn biên chép kinh này, người nữ điên đảo này đây đã có thể nhẫn chịu đau đớn để chẻ xương làm bút và chích máu làm mực, mà chẳng hề luyến tiếc thân mạng. Chúng tôi làm sao mà đành nỡ lấy đi đôi mắt của cô chứ? Rồi với lòng từ bi, họ bảo người nữ điên đảo rằng: Chúng tôi không còn muốn bán đôi mắt của cô cho bà La Môn nữa. Nhưng khi nào cô đắc đạo thì xin hãy cứu độ chúng tôi. Xin nguyện chúng tôi đời đời sẽ luôn được sanh chung một nơi với cô để làm thiện tri thức và cùng tuyên dương kinh này để cứu độ hết thảy chúng sanh tội khổ. Lúc bấy giờ Nam Đà Long Vương dùng đại oai lực, ngài thi triển các huyễn thuật mà trộm lấy kinh của người nữ điên đảo, rồi cất giữ chúng ở trong Long Cung để thọ trì và cúng dường. Chỉ trong khoảnh khắc, người nữ điên đảo bỗng hốt nhiên chẳng còn thấy kinh nữa, nên nàng nghẹn ngào rơi lệ mà thưa với Phật rằng: Thưa Thế Tôn, con đã xả bỏ thân mạng để biên chép kinh Trường Thọ. Con chỉ mong sao kinh này sẽ lưu truyền đến hết thảy chúng sanh. Bỗng nhiên bây giờ con không biết các kinh đó ở đâu nữa. Lòng con bây giờ tràn đầy sầu muộn, và nỗi thống khổ này thật khó mà nhẫn cho đành. Đức Phổ Quang Như Lai bảo người nữ điên đảo rằng: Kinh của con đã được Long Vương thỉnh xuống Long Cung để thọ trì và cúng dường. Con nên vui mừng và không cần phải ưu sầu. Lành thay điên đảo, do bởi năng lực từ công đức đó nên sau khi thọ mạng chấm dứt, con sẽ sanh về vô sắc giới thiên để thọ hưởng mọi điều vui sướng và vĩnh viễn sẽ không còn làm thân người nữ nữa. Khi ấy, người nữ điên đảo thưa với Phật rằng: Thưa Thế Tôn, ước nguyện của con không phải muốn sanh lên trời. Con chỉ nguyện đời đời kiếp kiếp sẽ luôn được gặp Thế Tôn. Như thế, Bồ Đề tâm sẽ không bao giờ thối chuyển. Ở bất cứ nơi nào mà con đến, con sẽ luôn tuyên dương pháp này cho hết thảy chúng sanh tội khổ. Đức Phổ Quang Như Lai bảo rằng: Có phải con đang vọng nghĩ?
Người nữ điên đảo lại thưa rằng: Thưa Thế Tôn, nếu con vọng ngữ, xin hãy khiến con bị quỷ vô thường truy bắt như lúc trước. Nếu con thật lòng thì bây giờ ở trước Phật, xin hãy khiến vết thương của con được lành hẳn. Do bởi nguyện lực nên người nữ điên đảo liền lập tức được bình phục như cũ. Đức Phổ Quang Như Lai lại bảo người nữ điên đảo rằng: Nếu nhất tâm niệm Phật thì con có thể du hành từ Phật độ này đến Phật độ khác. Con sẽ liền có thể thấy vô lượng vô biên thế giới của chư Phật, và cũng như thông hiểu bất khả thuyết văn tự ngữ ngôn ở nơi đó. Lúc bây giờ chỉ ở trong một thoáng chốc, người nữ điên đảo liền đắc vô sanh pháp nhẫn của vô thượng chánh đẳng chánh giác. Này Văn Thù, ông nên biết rằng Đức Phổ Quang Như Lai ấy chính là tiền thân của ta. Người nữ điên đảo chính là tiền thân của ông đó. Còn 49 người biên chép kinh thuở đó, này chính là 49 vị sơ phát tâm Bồ Tát đây vậy. Từ vô lượng kiếp đến nay, ta luôn tuyên nói kinh này cho các ông và pháp hộ thân, để khiến cho hết thảy chúng sinh nào có ác nghiệp, dẫu họ chỉ nghe được nửa bài kệ trong kinh Trường Thọ, thì thảy đều được tiêu trừ. Huống chi là nay ta còn thuyết giảng thêm một lần nữa. Lúc bấy giờ, vua Ba Tư Nặc đang ở trong hoàng cung. Bỗng vào khoảng nửa đêm, ngài nghe có tiếng của một người đàn bà kêu gào khóc lóc. Tiếng gào khóc bi ai thảm thiết của bà khó ai kềm lòng cho được. Nhà vua tự nghĩ thầm: Trong thâm cung của ta chưa từng có việc này. Tại sao lại có tiếng bi ai như thế? Vào sáng sớm hôm sau, ngài lập tức sai người đến khắp mọi nẻo đường trong thành để tìm cho ra người đàn bà đó. Sứ giả tiếp lãnh sắc lệnh của quốc vương, họ tìm được và mang về. Khi người đàn bà ấy thấy quốc vương, bà hốt hoảng và xỉu ngay tại chỗ. Sau đó, nhà vua sai người xối nước lạnh vào mặt, và dần dần thì bà tỉnh dậy. Nhà vua hỏi rằng: Tối qua có tiếng kêu khóc, có phải là ngươi không? Người đàn bà đó thưa rằng: Dạ, tôi chính là Thảo Dân. Nhà vua hỏi: Tại sao ngươi lại khóc lóc thảm thiết như thế? Ai đã ăn hiếp ngươi? Người đàn bà đó thưa rằng: Tâu đại vương, nội quốc hận của con thật không có ai ăn hiếp cả. Kính mong đại vương hãy nghe lời nói của Thảo Dân. Con xuất giá theo chồng lúc con mới 14 tuổi. Trải qua 30 năm, Thảo Dân đã sanh được 30 đứa con. Dung nhan của chúng thù diệu, gương mặt hồng hào, môi đỏ như son và răng trắng như ngọc. Chúng rất đáng yêu và xinh tươi như bông hoa giữa mùa xuân. Con thương yêu chúng như xương như não, và cũng như ruột gan của mình. Thậm chí con quý chúng còn hơn tánh mạng của mình nữa. Nhưng khi chúng vừa chớm lớn và còn chưa đầy 1 tuổi, thì khoảng vào mùa hè hoặc mùa thu, thì chúng liền bỏ con mà chết. Bây giờ chỉ còn lại một đứa cuối cùng. Nó là mạng sống của con. Nhưng hiện giờ nó trong ủ rượu. Con e rằng nó cũng sắp ra đi. Đó là nguyên nhân mà vì sao tối qua con đã khóc than. Khi nghe lời ấy xong, nhà vua rất ư sầu não và tự nghĩ thầm: Tất cả bá tánh đều trông cậy nơi ta. Nếu ta không thể cứu giúp họ thì ta không gọi là vua.
Thế là Ngài liền triệu tập quần thần và cùng họ thảo luận. Trong số đó có 6 vị đại thần. Vị thứ nhất tên là Kiến Sắc, vị thứ nhì tên là Văn Thanh, vị thứ ba tên là Hương Túc, vị thứ tư tên là Biện Tài, vị thứ năm tên là Tùy Duyên, vị thứ 6 tên là Dị Nhiễm. 6 vị đại thần này cùng tâu với nhà vua rằng: Tâu đại vương, khi em bé mới chào đời thì nên lập đàn thất tinh và nhị thập bát tú để kéo dài thọ mạng. Như thế em bé sẽ không bị chết yểu. Kính mong đại vương hãy tuyên cáo phương pháp này đến khắp thiên hạ. Khi ấy có một vị đại thần tài trí đã từng trồng các thiện căn nơi vô lượng chư Phật, tên là Định Tuệ. Ngài đến trước nhà vua tâu rằng: Tâu đại vương, đại vương nên biết rằng phương pháp của 6 vị đại thần đều không thể giúp em bé thoát miễn chết yểu. Hiện tại có một vị đại sư, họ Cù Đàm, tên Tất Đạt Đa, là bậc vô sư tự ngộ. Bây giờ Ngài đã thành Phật và đang thuyết kinh Trường Thọ ở tại núi Linh Thú. Kính mong đại vương hãy đến nơi đó để nghe. Nếu ai nghe được nửa câu kệ của kinh này thì hết thảy trọng tội mà họ đã tạo trong 100.000 kiếp sinh tử đều sẽ tiêu diệt. Tất cả những đứa trẻ nào nghe được kinh này, mặc dầu chúng không hiểu nghĩa lý, nhưng do bởi công đức của kinh này nên chúng tự nhiên sẽ đắc trường thọ. Vua Ba Tư Nặc nói: Trẫm đã từng nghe 6 vị đại sư nói là tài học của sa môn Cù Đàm kém cỏi, chỉ là đứa con nít, tuổi tác non nớt. Theo luận thuyết của 6 vị đại sư thì Cù Đàm dùng yêu thuật quyển hóa. Nếu ai tôn sùng thì đa số là họ sẽ mất chánh đạo. Lúc bấy giờ đại thần Định Tuệ dùng kệ thưa với nhà vua rằng: Thích Ca Mâu Ni Thiên Nhân Sư, trong vô lượng kiếp tu khổ hạnh, nay đắc thành Phật chuyển pháp luân, tuyên lại quá khứ lời chư Phật, chẳng trái hết thảy chúng sanh nguyện, sức đại từ bi cứu quần mê, thấy Phật như rùa gặp gỗ trôi, cũng như ưu đàm tối diệu hoa, duy nguyện đại vương đến nghe pháp, đừng tin ngoại đạo lục sư ngôn. Khi nói bài kệ này xong, đại thần Định Tuệ dùng sức thần thông, Ngài từ dưới đất thăng vọt lên hư không với độ cao bằng 7 cây đa la. Ngài liền ở trước nhà vua mà đọc các chú thuật, và chỉ trong một niệm khoảnh, đại thần Định Tuệ khiến núi Tu Di cùng nước của các biển cả nhập vào trong tim Ngài, mà thân thể vẫn an nhiên vô ngại. Khi vua Ba Tư Nặc thấy việc này, nhà vua khen thật hiếm có và biết ngay là bậc thiện tri thức chân chính. Rồi Ngài đảnh lễ ở trước đại thần Định Tuệ và hỏi rằng: Thầy của thần là ai? Đại thần Định Tuệ tâu rằng: Tâu đại vương, thầy của vi thần là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Bây giờ Ngài đang thuyết kinh Trường Thọ diệt tội ở trên núi Linh Thú gần đại thành Vương Xá. Sau khi nghe xong, nhà vua rất vui mừng. Ngài liền tả một ủy thác quốc sự cho đại thần Định Tuệ. Rồi với vô lượng quyến thuộc, đại thần và trưởng giả cùng đi lên núi Linh Thú gần thành Vương Xá. Ở trước và phía sau của những cỗ xe báu với 4 ngựa của nhà vua, có cung nữ với đồng bộc cầm theo tràng hoa và hàng trăm loại phẩm vật cúng dường. Khi đến nơi, họ cởi các trang sức trên mình xuống, đi nhiễu Phật 7 vòng, rồi chắp tay đảnh lễ và rải hoa cúng dường.
Tiếp đến, nhà vua thưa rõ sự việc trên với Đức Phật. Lúc bấy giờ, Thế Tôn bảo vua Ba Tư Nặc: Vào thuở quá khứ, người nữ này đã từng làm mẹ kế. Bởi lòng ganh tị, bà dùng thuốc độc giết chết 30 đứa con của người vợ cả. Những đứa con bị giết đó đều thề rằng: Ta nguyện đời đời kiếp kiếp luân sanh làm con của bà ấy, rồi sẽ liền chết yểu để khiến bà khổ sở và đau đớn thảm thiết. Nhưng bây giờ người nữ này đã tới đây nghe ta giảng kinh Trường Thọ. Dẫu chỉ nghe được một bài kệ thì oan gia trái chủ sẽ từ đây vĩnh tuyệt. Lúc bấy giờ, Thế Tôn bảo các đại chúng: Khi người mẹ có thai, Ma Vương Ba Tuần liền phóng tứ đại độc xà và lục trần ác tặc vào ở trong thai nhi. Nếu bất cứ một thứ nào ở trên không điều hòa thì mạng căn liền đứt. Ta có Đà La Ni khéo có thể giúp tăng thêm thọ mạng của em bé. Nếu đứa bé nào bị bệnh hoạn khốn khổ, một khi nghe chú này của ta qua lỗ tai thì không có gì là chẳng lành. Ngoài ra, chú này còn có thể khiến ác quỷ tháo chạy biệt tâm. Đức Phật liền nói chú rằng: Ba đầu di đề tỳ, hệ ni hệ di, chư lê, chư ra, chư ly, hầu ra, Yoli, Yora, Yoli, Bara, Bali Văn, Chế Sân, Điệt Tầng Điệt, Bằng Thể, Mạc Điệt, Trị Nakale, Tobaha, Bát Mi Devi, Kershini, Kershamin, Chura, Churi, Hura, Yuri, Pare, Mucha, Chide, Bide, Bangche, Mate, Chida, Kare, Swaha. Đức Phật bảo: Nếu có thiện nam tử thiện nữ nhân nào thọ trì đọc tụng Đà La Ni này, như họ muốn tụng chú này cho em bé đang ở trong bào thai, hoặc cho em bé đã sinh rồi, hay cho các em bé mắc bệnh, thì trong 7 ngày 7 đêm hãy đốt hương, rải hoa, biên chép kinh này để cúng dường và chí tâm tín thọ. Thời tất cả trọng bệnh cùng nghiệp chướng tiền thân của chúng sẽ đều được tiêu trừ. Lúc bấy giờ có Y Vương Bồ Tát tên là Kỳ Bà, Ngài đến trước Phật bạch rằng: Bạch Thế Tôn, con làm Đại Y Vương và có thể chữa trị mọi chứng bệnh. Các trẻ nít có 9 loại bệnh khiến chúng có thể bị chết yểu. Những gì là 9? Thứ nhất, cha mẹ phi thời hành dục. Thứ nhì, nơi sinh nở có máu chảy ô uế trên đất, khiến địa thần không chịu ở, nên ác quỷ thừa cơ đột nhập. Thứ ba, lúc sinh nở, rốn của em bé do không khử trùng đàng hoàng nên bị nhiễm vi khuẩn. Thứ tư, lúc sinh nở đã không dùng bông gòn thấm thuốc khử trùng để lau sạch máu dơ từ bào thai bọc em bé. Thứ năm, giết hại súc vật để mở tiệc ăn mừng. Thứ sáu, khi mang thai hoặc lúc cho em bé bú, người mẹ ăn tạp nhạp những quả trái cây lạnh. Thứ bảy, khi em bé bị bệnh, chúng được cho ăn với các loại thịt hỗn tạp. Thứ tám, đương lúc sinh nở, điềm chẳng lành xuất hiện tại chỗ sanh. Nếu dây rốn vẫn còn dính vào người mẹ thì người mẹ sẽ có thể bị chết. Nếu dây rốn đã cắt rồi thì sẽ khiến em bé bị chết. Thế nào là điềm chẳng lành? Mắt con người có thể thấy tất cả những loại xác chết và các điều quái dị. Do bởi mắt thấy những điều bất tịnh cho nên gọi là điềm chẳng lành. Nếu lấy ngưu hoàng, trân châu và các trắng tinh đem nghiền nát rồi trộn với mật ong và cho em bé dùng thì sẽ định tâm của em bé và có thể thoát miễn việc không cát tường. Thứ 9, khi dẫn em bé đi vào buổi tối, chúng bị ác quỷ đánh đập. Nếu có thể thận trọng chính việc này cho tất cả em bé thì chúng sẽ không bị chết yểu. Giữa lúc bấy giờ, Thiên Ma Ba Tuần ở trong ma cung, do cũng có tha tâm thông nên Thiên Ma biết Đức Phật đang nói chú Trường Thọ diệt tội hội chư đồng tử Đà La Ni cho đại chúng. Thế nên Thiên Ma sanh lòng phẫn nộ dữ dội, rồi thét ra tiếng ác vang dội, u sầu không vui.
Khi ấy ba con gái của thiên ma đến trước phụ vương thưa rằng: Thưa đại vương, vì sao cho lại u sầu khổ não như thế? Ma vương đáp rằng: Hiện giờ Sa môn Cù Đàm đang thuyết kinh trường thọ cho vô lượng vô biên chúng sanh ở trên núi Linh Thứ gần thành Vương Xá. Cù Đàm muốn lưu bố kinh này đến hết thảy chúng sanh cho họ bất trường thọ an vui. Họ mãi đang xâm phạm kênh giới của cha nên khiến cha khởi sinh lòng tà ác. Cha bây giờ muốn thống lãnh các hàng quyến thuộc cùng tất cả ma binh để đến chiến đấu. Cho dù là không thể cản trở Sa môn Cù Đàm thì cha cũng sẽ dùng oai lực mà bị tai của chư thiên và đại chúng lại để khiến họ không thể nghe Phật giảng kinh trường thọ. Khi ấy ba con gái của ma vương dùng kệ can ngăn phụ vương. Hiền ma Ba Tuần có ba con gái đến trước phụ vương cúi đầu thưa rằng: Sa môn Cù Đàm, thầy của trời người, chẳng phải ma lực có thể cấm ngăn. Ngày xưa Phật ở dưới cây Bồ Đề, khi vừa ngồi lên pháp tòa cát tường, ba chúng con đây khiêu gợi sắc đẹp. Trong hạng thiên nữ chúng con đẹp nhất, trăm loại nhảy múa mưu toan muốn dụ, nhưng tâm Bồ Tát đều chẳng nhiễm trước. Quán ba chúng con như các cụ bà, rồi thành chánh giác bậc thầy tất cả. Cùng tên của cha muốn làm khiếp sợ, ma bên vũ khí đầy khắp hư không. Bồ Tát xem như trò chơi trẻ nít, chẳng chút hại kinh tâm không thối chuyển. Hôm nay thành đạo làm bậc pháp vương, kính mong phụ vương ác ý hãy dừng. Sau khi ma vương Ba Tuần nghe bài kệ từ ba con gái của mình xong, thiên ma chọn những binh sĩ anh dũng và nói với họ rằng: Ta và các ngươi sẽ cùng đi đến chỗ có Phật. Chúng ta giả vờ theo hàng Phật, rồi sau đó dùng phương tiện khéo léo để làm cho Phật tin tưởng. Nếu được Phật tín nhiệm, chúng ta tha hồ mà làm việc của ma để cản trở cái này. Nói xong, ma vương liền dẫn quyến thuộc đồng đến chỗ của Phật, rồi đi nhiễu Đức Phật 7 vòng và bạch Phật rằng: Bà Thế Tôn, Ngài thuyết pháp không mệt mỏi chứ? Còn này thống lĩnh chúng ma quyến thuộc để đến nghe kinh trường thọ, và chúng con muốn làm đệ tử của Phật. Cúi mong Thế Tôn hãy cho chúng con được mãn nguyện. Lúc ấy Thế Tôn quở trách ma vương rằng: Ông đã ở tại ma cung của mình sanh tâm phẫn nộ. Mưu kế của ông là giả vờ quy thuận, rồi thừa cơ làm ma sự. Ở trong pháp của ta không dung chứa việc dối trá của ông. Khi ấy ma vương Ba Tuần cảm thấy hổ thẹn, rồi từ bỏ cái dáng điệu gian xảo mà bạch với Đức Phật rằng: Bà Thế Tôn, mưu cứu ngu si của con thật không thể che giấu được Ngài. Cầu mong Thế Tôn đại từ bi, xin hãy tha thứ lỗi lầm của con. Bây giờ con đã nghe được kinh trường thọ vượt tội hội chư đồng tử Đà La Ni. Con nay xin phát thận nguyện rằng, vào đời mạt Pháp, nếu có ai thọ trì đọc tụng và biên chép kinh này, thì ở nơi đó con sẽ ủng hộ họ và không để ác quỷ có cơ hội gây hại. Giả như ở địa ngục, nếu có tội nhân nào tưởng nhớ đến kinh này chỉ trong một thoáng thôi, thì con sẽ dùng đại thần lực để lấy nước của biển lớn mà xối vào người tội, và con cũng khiến cho đại địa ngục biến thành như ao hoa sen. Lúc bấy giờ lại có chúng phi đằng La Sát với thực đồng tử La Sát làm thủ lãnh của họ, cùng với các hàng quyến thuộc đồng loại từ trên không bay xuống. Họ đi nhiễu Đức Phật ngàn vòng, rồi bạch Phật rằng: Bà Thế Tôn, chúng con đã thọ sanh làm thần La Sát từ vô lượng kiếp đến nay. Quyến thuộc của chúng con thì nhiều như cát sông Hằng. Chúng con ai nấy đều phải bị đói khát dày vò. Ở khắp mọi nơi, chúng con chỉ ăn thai nhi và uống máu ăn thịt của các em bé sơ sinh. Quyến thuộc của chúng con luôn rình rập tất cả chúng sanh.
Đợi đến lúc vợ chồng giao hợp, chúng con ăn tinh dịch của họ và khiến họ không thể có con. Hoặc chúng con cũng theo vào trong thai nhi để gây hại và uống máu. Hoặc trong vòng 7 ngày từ lúc em bé mới sanh, chúng con tìm cơ hội để đoạt mất tính mạng của nó. Cho dù là đứa bé đã đến 10 tuổi, quyến thuộc của chúng con cũng có thể biến làm muôn loại trùng ác độc để vào trong bụng của em bé, rồi ăn nuốt ngũ tạng và tinh huyết của nó. Khi đó sẽ có thể khiến cho em bé bị ói sữa và mắc bệnh lỵ, hoặc làm chúng mắc bệnh đường ruột, bệnh sốt rét, mắc sưng húp và bụng bán nước. Rồi dần dần chúng con sẽ đoạt mất mạng sống của nó. Nay chúng con đã nghe Phật giảng kinh Trường Thọ diệt tội hộ chư đồng tử Đà La Ni. Chúng con sẽ phụng trì lời giáo sắc của Thế Tôn. Dẫu cho quyến thuộc của chúng con bị đói khát bức bách, thì chúng con cũng không bao giờ dám ăn thai nhi và uống máu ăn thịt của các em bé sơ sinh. Đức Phật bảo các La Sát: Các ông hãy nên thọ trì cấm giới của ta. Như thế sẽ khiến các ông sau khi xả thân La Sát này, thời sẽ sanh lên trời hưởng vui sướng. Đức Phật bảo đại chúng: Nếu có em bé nào mắc bệnh ngặt nghèo, thì mẹ hiền của chúng nên lấy một ít sữa của mình rồi rưỡi lên không trung để bố thí cho các La Sát. Lại với tâm thanh tịnh, người mẹ hãy thọ trì, biên chép và đọc tụng kinh Trường Thọ diệt tội hộ chư đồng tử Đà La Ni này, thì bệnh của em bé sẽ liền tiêu trừ. Khi ấy, chúng La Sát vui mừng vô cùng và bạch với Đức Phật rằng: Bạch Thế Tôn, nếu chúng con có thể sanh lên cõi trời thì quyến thuộc của chúng con sẽ không bao giờ xâm đoạt sữa của em bé. Cho dù là phải nuốt viên sắt thì chúng con cũng không bao giờ uống máu con nít. Sau khi Phật diệt độ, nếu ai có thể đọc tụng và thọ trì kinh này, thì dù ở bất cứ nơi đâu, giả như có kẻ ác muốn náo loạn vị Pháp Sư này, hoặc có ác quỷ muốn nạo hại các em bé, thì chúng con sẽ cầm dậy kim cang của Phật mà hộ vợ họ và không đỡ cho ác quỷ thừa cơ hãm hại. Lúc bấy giờ, tất cả chư thiên đại vương cùng quyến thuộc, tất cả Long Vương, tất cả Dạ Xoa Vương, Atula Vương, Ca Lâu La Vương, Khẩn Na La Vương, Ma Hầu La Già Vương, Bệ Lệ Đa Vương, Tỳ Xá Già Vương, Phú Đơn Na Vương và cho đến Ca Tra Phú Đơn Na Vương. Hết thảy chư vương cùng hàng quyến thuộc đều lễ bái Đức Phật, rồi hội đồng chắp tay và tác bạch lời như vậy: Bạch Thế Tôn, kể từ bây giờ, ở bất cứ nơi đâu mà có tỳ kheo ni, U Bà Tắc hoặc U Bà Di nào thọ trì hay biên chép kinh Trường Thọ này, thì quyến thuộc của chúng con sẽ luôn hộ vệ người ấy. Chư vương chúng con đây sẽ đuổi trừ tất cả ác quỷ. Giả như có chúng sanh nào bị ác quỷ não hại và khiến họ gặp hoạn nạn khổ bức, nếu họ có thể thanh tịnh thân tâm mà biên chép kinh này, thì chư vương chúng con đây sẽ chế phục ác quỷ, khiến người ấy không bị chết oan và cũng không bị loài ác quỷ gây hại. Lúc bấy giờ, Lao Cố Địa Thiên từ chỗ ngồi đứng dậy và tác bạch lời như vậy: Bạch Thế Tôn, nếu có đệ tử nào của Phật thọ trì kinh Trường Thọ diệt tội hộ chư đồng tử Đà La Ni này, thì địa thần chúng con sẽ làm cho Đức Đa vật và muôn loại cốc mễ mà cung cấp đầy đủ cho người có tính tâm này. Như thế, họ sẽ không bị thiếu hụt, cuộc sống an ổn, không có lo âu, tâm thường hoan hỷ, được phước điền tốt lành và sẽ không có ác quỷ đoạt mất. Lúc bấy giờ trong đại chúng, vị Kim Cang lực sĩ cũng bạch với Đức Phật rằng: Bạch Thế Tôn, sau khi Đức Như Lai đã giảng kinh Trường Thọ diệt tội hộ chư đồng tử Đà La Ni này rồi, thì các vị đại đàn Việt cùng hàng quyến thuộc đều nên phát tâm hộ trì, đọc tụng và biên chép kinh này. Họ cũng nên cúng dường đầy đủ và chớ đỡ thiếu hụt. Con đã từng nghe Đại Đức Thế Tôn tuyên thuyết các tường đại thần lực chương cứu. Ngài báo rằng, nếu có chúng sinh nào nghe qua thần chú này một lần, thì ở trong 100.000 đời họ sẽ không bao giờ bị đoán mạng. Họ sẽ hưởng phước vô lượng và không mắc bệnh khổ. Tuy họ có 4 loại ma đang cư ngụ trong thân thể,
nhưng chúng sẽ không thể ngang ngược lộng hành. Thần chú này giúp họ tăng trưởng thọ mạng. Họ có thể sống đến trọn 120 tuổi, hoặc không già không chết, và cho đến đắc quả vị bất thối. Nếu có đệ tử nào của Phật mắc bệnh hoạn trầm trọng mà nghe được thần chú này, thì sẽ liền thoát khỏi bị chúng ác quỷ đoạt mất tánh mạng. Khi ấy, vị Kim Cang lực sĩ liền tuyên thuyết thần chú rằng: Đa địa dạ tha, chiên đạt rị, chiên đạt ra tỳ đề, chiên đạt ra ma hồng, chiên đạt ra bạc đế, chiên đạt ra bắc lê, chiên đạt ra xá di, chiên đạt ra đế lê, chiên đạt phở mế, chiên đột lâu, chiên đạt ra bà ra tướng, chiên đạt ra vật đạt lê, chiên đạt ra bà địa di, chiên đạt ra bà mế, chiên đạt ra khư kỳ, chiên đạt ra lô ký, tẩu bà ha. Thadiyatha, Chandri, Chandra Vide, Chandra Mahum, Chandra Vate, Chandra Bure, Chandra Cheye, Chandra Tire, Chandra Vime, Chandra Duru, Chandra Brabe, Chandra Uttare, Chandra Batiye, Chandra Bame, Chandra Khage, Chandra Loke, Swaha. Đức Phật bảo: Lành thay, này Kim Cang lực sĩ, ông này có thể tuyên thuyết hộ chư đồng tử các tường thần chú này, thì ông sẽ sớm làm bậc đại đạo sư của tất cả chúng sanh. Này Văn Thù, ông nên biết rằng chư Phật tổ quá khứ được tuyên thuyết thần chú như vậy. Nó có năng lực bảo hộ người tu hành, khéo có thể tăng trưởng thọ mạng cho hàng trời người, có thể diệt trừ hết thảy tội cấu ác kiến, và có thể hộ vệ tất cả người trì kinh để họ tăng thêm thọ mạng. Lúc bấy giờ, Thế Tôn bảo Văn Thù Sư Lợi Pháp Vương Tử: Sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt, nếu có tỳ kheo nào phá cấm giới của ta, gần gũi tỳ kheo ni cùng với các đàn bà con gái, hoặc cùng với sa di ni uống rượu ăn thịt, gian dâm hãy hừng, chỉ những kẻ này sẽ hủy diệt pháp của ta và làm cho hàng cư sĩ khinh rẻ. Chúng kinh doanh như người thế tục và làm những việc bất tịnh. Chúng không có lòng hổ thẹn và tâm như cái đầu gỗ. Phải biết hạng người này là những kẻ tạo năm tội ngỗ nghịch, không phải đệ tử của ta, là quyến thuộc của ma, và chúng được gọi là lục sư ngoại đạo. Ở đời hiện tại, các tỳ kheo đó sẽ mắc quả báo đoản mạng. Các tỳ kheo ni nào như thế thì cũng sẽ mắc quả báo như vậy. Nhưng nếu họ có thể sám hối và không bao giờ tái phạm, cùng thọ trì kinh này, thì sẽ liền đắc trường thọ. Lại nữa, Văn Thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt, nếu có Bồ Tát nào phỉ báng người khác, rồi tự khen việc thiện của mình, hay không muốn chia sẻ và truyền dạy phương đẳng kinh điển cho người khác, Bồ Tát như thế chính là bạn lữ của ma, không phải là Bồ Tát chân thật. Nhưng nếu họ có thể chí tâm thọ trì kinh này cùng biên chép đọc tụng, thì sẽ liền được thân kim cang bất hoại và thường hằng của chư Phật. Lại nữa, Văn Thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt, nếu có quốc vương nào giết hại cha mẹ, tru trảm lục thân, không y theo vương pháp và khởi binh xâm chiếm nước khác, khi trung thần can gián thì liền bị giết, dâm dục hãy hừng, đi ngược lại chính sách an dân của tiên đế, lại còn phá hủy tháp tự và thiêu đốt kinh tượng. Do bởi quốc vương vô đạo như thế, nên trong nước ấy sẽ có hạn hán thất thường, dân chúng đói khát và mắc bệnh dịch nên phải tử vong. Ở đời hiện tại, quốc vương như thế sẽ bị đoản mạng, khi chết sẽ đọa vào đại địa ngục vô gián. Nhưng nếu họ có thể biên chép, lưu thông và cúng dường kinh này, cùng chí thành sám hối và làm theo chính sách an dân của tiên đế, thì sẽ liền đắc trường thọ. Lại nữa, Văn Thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt, nếu có đại thần cùng những quan thần nào thọ bổng lộc của vua mà không làm tròn chức vụ của mình, họ không có lòng hổ thẹn, nịnh hót bất trung, chuyên làm điều dối trá. Họ là những tặc thần nguy hại, khiến cho đất nước bất an. Giả như có người đến trình thưa thì họ không làm đúng theo quốc pháp, hà hiếp bá tánh, phóng túng tham lam, sát hại kẻ vô tội và cướp đoạt tài bảo của dân chúng. Họ còn khinh mạng kinh điển và làm chướng ngại sự truyền bá của Phật Pháp Đại Thừa. Ở đời hiện tại, những hạng người như thế sẽ bị đoản mạng, khi chết sẽ đọa vào địa ngục vô gián,
và sẽ không có kỳ hạn để ra khỏi. Nhưng nếu họ có thể sám hối, biên chép đọc tụng và thọ trì kinh này, thì sẽ liền đắc trường thọ và luôn mãi có bổng lộc. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những ưu bà tắc, ưu bà di, tin theo tà kiến điên đảo, không tin chính pháp trong kinh điển Đại Thừa. Các chúng sanh như thế, cho dù được sở hữu vô lượng trăm ngàn vàng bạc đi nữa, thì vẫn ôm lòng bỏng sẻn. Họ chỉ tham cầu tiền tài danh lợi, không thể bố thí, hoặc tương cứu những ai nghèo khổ túng thiếu, lại không thể biên chép, thọ trì và đọc tụng 12 bộ kinh. Họ sẽ không bao giờ thoát ra khỏi khổ ách vô thường của chúng ác đạo. Những người như vậy, cảnh nhà sa sút, chim đậu ở dưới bếp lò, rắn bò vào phòng, chó thình lình trèo lên nóc nhà, chuột kêu hàng trăm tiếng lạ khác nhau, các loài cầm thú hoang dã tranh nhau vào nhà, hoặc hàng trăm loại yêu tinh quỷ quái xuất hiện nơi cư trú. Bởi thấy những điều quái dị như thế nên trong lòng sanh phiền não. Do phiền não tích tập nên họ bị đoản mạng. Nhưng nếu họ có thể biên chép, thọ trì, lưu thông và đọc tụng kinh này, thì sẽ liền có thể tồi phá các điều quái dị như thế và sẽ đắc trường thọ. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong lễ ác năm trượt, sẽ có các bậc làm cha mẹ, tuy con cái đã lớn khôn nhưng vẫn luôn thương nhớ và lo lắng, thế nên họ sanh ra tâm bệnh. Tại sao thế? Thí dụ như khi con trai trưởng thành và bị bắt đi quân dịch, bởi là pháp luật của đất nước nên họ không thể làm gì hơn. Vì thế mà cha mẹ lo âu, đây gọi là tâm bệnh. Hoặc khi con gái khôn lớn và xuất giá theo chồng, ở bên phía chồng, chúng bị người khinh khi, vợ chồng không hòa thuận. Vì thế mà cha mẹ lo âu, đây gọi là tâm bệnh. Do bởi tâm bệnh nên sinh ra ưu sầu khổ não. Do bởi bệnh tích tập từ ưu sầu khổ não nên hiện đời phải đoản mạng. Nhưng nếu họ có thể biên chép và thọ trì kinh này thì sẽ đắc trường thọ. Do bởi oai lực của kinh nên con cái của họ bình an, sống hòa thuận và tâm bệnh của bản thân cũng được tiêu trừ. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những chúng sanh không có một chút lòng từ bi. Chúng giết hại sinh mạng và ăn thịt của mọi loài chúng sanh, bao gồm 10 loại thịt: thịt người, thịt voi, thịt ngựa, thịt chó, thịt rắn, thịt sư tử, thịt cọp, thịt bao, thịt gấu và thịt linh cẩu. Này văn thù, ông nên biết rằng việc đó thì cũng như là việc giết cha mẹ và ăn thịt lục thân. Hoặc do bởi sát sanh mà lại còn phá thai, nhưng vì tạo nghiệp như thế nên hiện đời bị đoản mạng. Giả sử khi vợ chồng giao hợp, tinh dịch sẽ bị ác la sát ăn nuốt nên khiến họ không thể có con. Nhưng nếu họ có thể biên chép và thọ trì kinh này thì sẽ liền thoát miễn khổ báo đó. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những chúng sanh không biết việc đời trước. Khi tạo được thân người thì chúng chỉ biết hưởng thụ, thế nhưng chúng còn phỉ báng, hoặc kể thế ỷ quyền và hăm dọa tính mạng người khác. Chúng dấy khởi muôn loại ác tâm, cổng cao ngã mạn và không tin kinh điển Đại Thừa. Ở đời hiện tại, những hạng người như thế sẽ bị đoản mạng. Nhưng nếu họ có thể thành tâm sám hối, sửa đổi tâm tánh, cùng biên chép đọc tụng và thọ trì kinh này, thì do bởi năng lực từ thiện căn ấy mà họ đắc trường thọ. Giả như dẫu họ mắc bệnh hoạn đi nữa thì cũng không bao giờ bị chết một cách oan uổng. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những chúng sanh thi hành sắc lệnh vua hoặc lời dạy bảo của cha mẹ mà đến nơi tha phương. Họ băng qua những con đường hiểm trở để buôn bán và đi tìm các trân bảo. Do vì tiền tài danh lợi, họ cống cao ngã mạn, chơi bời cờ bạc, gần gũi dâm nữ và kết giao với ác trí thức. Bởi không tuân theo sắc lệnh vua cùng lời căn dặn của cha mẹ, họ rượu chè đàn điếm nên khiến thân tàn mạng mất. Hoặc giả sử có được tài bảo đi nữa, nhưng do rượu làm tâm trí hôn mê nên họ không biết con đường nào dẫn đến chỗ an toàn. Cuối cùng là phải lạc vào hiểm lộ nên bị bọn ác tặc cướp đoạt tài bảo, thế nên tính mạng cũng mất đi. Nhưng nếu họ có thể biên chép kinh này và phát lời thệ nguyện quảng đại, thì dù ở bất cứ nơi đâu, ác tặc sẽ thoái lui
và chúng sanh tâm hoan hỷ. Các loài ác thú sẽ không thể nhiễu hại, thân tâm an ổn và có được nhiều tài bảo, do bởi oai lực của kinh mà họ đắc trường thọ. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những chúng sanh do vì gây tạo ác nghiệp nên khi chết phải đọa vào địa ngục. Khi từ địa ngục ra khỏi, họ sẽ sinh làm súc sanh. Giả như dẫu họ có được thân người đi nữa thì sáu căn cũng không hoàn chỉnh. Khi sinh ra thì bị mù điếc, câm ngọng hoặc gù lưng. Nếu sanh làm thân người nữ thì họ sẽ không hề biết đến văn tự trong kinh điển. Giả như sanh làm thân người nam, nhưng do bởi ác nghiệp, họ ngu si ám độn và không thể chuyển đọc kinh trường thọ này. Thế nên tâm họ sẽ khởi sanh sầu não. Do bởi có sầu não nên gọi là tâm bệnh. Do bởi có tâm bệnh nên hiện đời bị đoản mạng. Nhưng nếu họ có thể thỉnh cầu bậc thiện tri thức biên chép kinh này, rồi đích thân truyền trao cho người khác, từ đầu đến cuối, họ một lòng tôn kính và đổi mang kinh này trên đảnh đầu. Do bởi chí thành nên sẽ được vô lượng công đức. Họ sẽ không bao giờ còn thọ lại các ác nghiệp như trên. Ở hiện đời, người ấy sẽ đắc trường thọ. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt, nếu có chúng sanh nào sau khi mạng chung lại được hàng quyến thuộc vì người chết ấy mà tu tạo các phước lành từ 7 ngày cho đến 49 ngày, thì trong 7 phần công đức, người chết chỉ được 1 phần. Nhưng nếu có thể trong 49 ngày ở lúc sanh thời, họ ngưng tất cả chuyện nhà để biên chép kinh này, rồi cúng dường hương hoa, đảnh lễ Phật và thỉnh chư tăng đến để thiết chay cúng dường 7 lần, thì công đức có được sẽ nhiều như các sông Hằng. Ở đời hiện tại, người ấy sẽ đắc trường thọ và vĩnh viễn lìa xa khổ ách của 3 chốn ác đạo. Còn nếu người ấy đã chết, người thân cốt nhục có thể mang tài sản của họ mà tu tạo phước đức, thời người chết sẽ hưởng trọn 7 phần công đức. Lại nữa văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những chúng sanh bất hiếu và gây tạo 5 tội ngỗ nghịch. Đối với cha mẹ, chúng chẳng nhớ ơn nghĩa sinh thành, còn đối với anh chị em, chúng vốn ơn phụ nghĩa. Lúc bây giờ khi hành đạo Thiên Vương đi tuần ở 4 châu thiên hạ, Ngài trỗi muôn loại âm nhạc và dẫn hàng quyến thuộc đến Diêm Phù Đề vào 3 tháng chay, tháng Giêng, tháng 5 và tháng 9 của mỗi năm để làm lợi ích chúng sanh. Nếu có chúng sanh nào đang bị các chứng bệnh hành hạ, thời hành đạo Thiên Vương sẽ giúp đuổi trừ ác quỷ và khiến họ được lành bệnh. Nhưng nếu có chúng sanh nào bất hiếu, ganh tị và tạo nghiệp ác, thì lúc bấy giờ hành bệnh quỷ vương liền thổi khí độc để họ mắc mọi thứ bệnh ôn dịch nguy kịch. Họ bị nóng, bị lạnh hay bị sốt rét làm đuối sức, tà ma quỷ độc thừa cơ đột nhập, hoặc mắc phải bệnh hủi ngặt nghèo. Nhưng nếu có thể vào ngày mồng 1 của tháng Giêng âm lịch mà đốt hương rải hoa cùng thanh tịnh thân tâm để biên chép kinh này, hoặc từ ngày đó cho đến 7 ngày, họ đảnh lễ Phật, thỉnh chư tăng đến cúng dường, trai giới thanh tịnh và đọc tụng kinh này, thì do bởi thiện căn ấy mà trọn đời họ sẽ không bao giờ mắc phải bệnh tật và ôn dịch. Do bởi không mắc phải bệnh tật và ôn dịch nên họ sẽ đắc trường thọ. Lại nữa, văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những chúng sanh phước bạc. Khi kiếp sắp tận, lúc đó sẽ có 7 mặt trời đồng chiếu sáng. Cho dù không có 7 mặt trời đi nữa, nhưng nếu có quốc vương vô đạo nên sẽ khiến trời hạn hán. Tất cả mọi cỏ cây, rừng rậm, hết thảy trăm loại lúa, cây mía, bông hoa và rau quả ở trên đất sẽ khô héo và chết đi. Trái lại, nếu có quốc vương nào vì hết thảy chúng sanh mà có thể thọ trì đọc tụng kinh điển này, thì Nang Đà Long Vương với Bạc Nang Đà Long Vương và các vị Long Vương khác sẽ thương xót chúng sanh. Rồi các vị vua rồng sẽ lấy nước từ biển lớn và giáng xuống những cơn mưa để thấm nhuần tất cả rừng rậm, trăm loại lúa, dược thảo và cây cối. Khi ấy chúng sanh mừng vui. Do bởi oai lực từ kinh này nên mọi người sẽ đắc trường thọ. Lại nữa văn thù, sau khi ta diệt độ, trong đời ác năm trượt sẽ có những chúng sanh buôn bán gian lận và kiếm tiền một cách bất nghĩa. Do bởi tạo nghiệp tội đó nên khi chết, họ sẽ đọa vào địa ngục. Khi từ địa ngục ra khỏi, họ sẽ sinh làm súc sanh như là trâu, lừa, voi, ngựa, heo, chó, dê, muỗi, nhặng, rận, kiến.
cùng mọi loài cầm thú. Nếu có vị Bồ Tát Ma Ha Tát nào với lòng từ bi mà chuyển đọc kinh này ở trước những súc sanh ấy để khiến chúng nghe được một lần qua tai, thì do bởi oai lực của kinh này nên tùy theo mỗi loài mà thảy đều giải thoát. Khi các loại súc sanh ấy xả bỏ thân đó rồi, chúng sẽ được sanh lên trời để hưởng vui sướng. Nếu có Bồ Tát nào mà chẳng có lòng từ bi và không thể rộng thuyết giảng kinh điển này, thì họ không phải là đệ tử của Phật, mà là bạn lữ của ma. Lại nữa, Văn Thù, sau khi ta diệt độ, trong địa ác năm trượt sẽ có những chúng sanh ngã mạn, không tin kinh điển và hủy bán pháp của ta, hoặc giả cái nơi giảng pháp, chúng không có lòng muốn nghe hay muốn học. Do bởi tạo những nghiệp tội đó nên hiện đời bị đoản mạng, và sau khi chết phải sa vào các địa ngục. Nhưng nếu có nơi nào thuyết giảng kinh Trường Thọ này, và tất cả chúng sanh có thể đến nghe, hoặc có thể khuyên người khác đến nghe, hay san sẻ chỗ ngồi của mình cho người mới tới, thì người như vậy chính là hộ pháp của Phật. Họ sẽ đắc trường thọ và không rơi vào ác đạo. Nếu ai muốn chuyển đọc kinh pháp này, họ có thể lập đàn thanh tịnh, lớn nhỏ tùy theo kích cỡ của căn phòng. Lại nữa, Văn Thù, sau khi ta diệt độ, trong địa ác năm trượt sẽ có những người nữ đang mang thai mà giết hại thú vật để lấy ăn thịt, hoặc ăn các loại trứng chim và không có một chút lòng từ mẫn. Ở đời hiện tại, họ sẽ mắc phải quả báo đoản mạng và quả báo sanh khó. Do bởi sanh khó nên họ có thể bị chết. Hoặc dẫu cái sinh được đứa con này ra đi nữa, nhưng nó là oan gia trái chủ chứ không phải đứa con hiền đức. Nhưng nếu họ có thể phát thệ nguyện rộng lớn và biên chép kinh này, thì sẽ liền sanh dễ dàng, không có các tai chướng, mẹ con đều an vui. Như muốn con trai hay con gái thì sẽ tùy theo ước nguyện mà đều được sanh cả. Lúc bấy giờ, Thế Tôn bảo Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát: Ta này giảng kinh Trường Thọ diệt tội này đi, và thập nhị nhân duyên để thấy Phật tánh, thì chư Phật tổ quá khứ cũng đã đồng thuyết giảng. Nếu có chúng sanh nào thọ trì đọc tụng kinh này, thời họ sẽ đạt được rất nhiều phước lợi và có thể sống trọn đến 120 tuổi. Khi lâm chung, họ sẽ không bị đau bay cắt xẻo thân thể và cũng chẳng phải chịu hết thảy mọi khổ ách khác. Do bởi nghe kinh Phật tánh nên họ sẽ đắc thân kim cang bất hoại và thường hằng của chư Phật. Thân ấy là trạm nhiên thanh tịnh, niệm niệm kiên cố, ở bất kỳ nơi đâu, họ sẽ luôn được chư Bồ Tát bảo hộ. Khi họ sắp mạng chung thì sẽ có hai vị Bồ Tát xuất hiện. Vị thứ nhất tên là Quán Thế Âm, vị thứ nhì tên là Đại Thế Chí. Nhị vị Bồ Tát này sẽ cưỡi mây ngũ sắc và ngồi trên lưng voi trắng 6 ngà. Các ngài mang theo đài liên hoa để tiếp dẫn người niệm Phật sanh về cõi nước bất động. Lúc đó, hành giả sẽ tự nhiên được an vui và sẽ không trải qua 8 nạn. Này Văn Thù, ông nên biết rằng tất cả những chúng sanh ngu si đều chẳng hay chẳng biết gì vì thọ mạng ngắn ngủi. Mỏng manh của họ như cục đá cọ sát xẹt ra tia lửa, như bọt trên mặt nước và như tia điện chớp. Bởi thế mà họ ở trong đó chẳng kinh chẳng sợ. Bởi thế mà họ ở trong đó tham lam tài lợi. Bởi thế mà họ ở trong đó rượu chè đàn điếm. Bởi thế mà họ ở trong đó sanh lòng đố kỵ. Cho nên họ cứ phải trôi dạt trên sóng biển lớn của sanh tử, vì chỉ có chư Phật và Bồ Tát mới có thể đến bờ kia. Còn chúng sanh phàm phu thì chắc chắn phải bị trầm luân. Sát quỷ vô thường sẽ trượt đến bất kỳ. Dẫu cho có dùng vô lượng vô biên vàng bạc với tài bảo để cầu xin tha mạng thì cũng chỉ là vô ích. Chúng sanh nên biết và cần quán thân này mà khởi nghĩ như vậy. Thân này như 4 con rắn độc và luôn bị vô lượng loài trùng táp ăn. Thân này là xú uế, ham muốn dục lạc, trói buộc như lao ngục. Nó là thân đáng ghét và giống như con chó đã chết. Thân này bất tịnh và có 9 lỗ luôn tiết ra đồ dơ bệnh. Thân này như thành trì để cho quỷ la sát ẩn náu. Thân này không bền lâu và sẽ bị quạ, diều hâu và chó đói ăn thịt. Vì thế ta cần phải xả bỏ thân ô uế này mà cầu tâm Bồ Đề. Hãy quan sát lúc thân này mất đi, mồ hôi trắng chảy ra, hai tay ngửa lên, đau đớn khó mà nhẫn cho đành. Khi mạn căn đã hoàn toàn dứt hẳn, từ 1 ngày, 2 ngày và cho đến 5 ngày,
thân xác trương sình với máu ứ xanh bầm, máu mủ xì ra, thật gớm ghiếc đến ngay cả cha mẹ vợ con còn không dám nhìn. Cho dù thân này đã chôn xuống đất thì thịt và xương cũng đều phân tán, như là xương chân, xương vai, xương chày, xương hông, xương sườn, xương sống, xương sọ và đầu lâu thì mỗi thứ mỗi nơi. Còn thịt, ruột, dạ dày, tim, gan, phổi, thận và lá lách thì bị các loài trùng làm ổ. Nếu quan sát như vậy thì làm gì có cái ngã ở đâu? Cho dù đương lúc còn sống đi nữa thì vàng bạc, trân bảo, tiền tài và kho tàng chúng có liên quan gì với ta đâu. Nếu cái chúng sanh nào muốn cầu thoát khỏi những thống khổ này thì chớ đau tiếc quốc gia, thành trì, vợ con và cho đến xả bỏ đầu mắt trí não của họ để biên chép kinh này cùng thọ trì đọc tụng. Thập nhị nhân duyên này là bí tạng của chư Phật. Nếu ai lưu thông cúng dường và niệm tu hành, thời sẽ đắc vô thượng chánh đẳng chánh giác, và không gì có thể chướng ngại hay phá hoại người ấy. Họ sẽ không bao giờ bị chết yểu hay bị chết đột ngột. Khi Phật ở trong đại chúng thuyết pháp thập nhị nhân duyên Phật tánh này xong, hết thảy chúng hội, tỳ kheo ni, U Bà Tắc, U Bà Di, Thiên Long Bát Bộ, người và phi nhân cùng vua Ba Tư Nặc với hàng quyến thuộc, số lượng đại chúng tham dự nhiều như các sông Hằng. Họ đều đắc vô sanh pháp nhẫn của vô thượng chánh đẳng chánh giác. Tất cả đều khen là việc chưa từng có. Sau đó họ nhất tâm đảnh lễ và hoan hỷ phụng hành. Phật thuyết kinh Trường Thọ Diệt Tội Hội Chư Đồng Tử Đà La Ni. Thích Ca Mâu Ni Thiên Nhân Sư trong vô lượng kiếp tu khổ hạnh, nay đắc thành Phật chuyển pháp luân, tuyên lại quá khứ lời chư Phật, chẳng trái hết thảy chúng sanh nguyện, xuất đại từ bi cớ quần mê, thấy Phật như rùa gặp gỗ trôi, cũng như ưu đàm tối diệu hoa.